phải ngẫu nhiên mà đàn ông được gọi là phái mạnh và là trụ cột chính trong gia đình. Phụ nữ dù là khi yêu hay đã kết hôn thì điều khiến họ trăn trở nhất vẫn là làm sao để giữ chân được người đàn ông của mình mãi mãi. Và một số bí quyết này sẽ giúp chị em thỏa mãn được ước muốn này. 1. Biết nghệ thuật chờ đợi. Các chuyên gia tâm lý khuyên rằng nếu bạn muốn một mối quan hệ khỏe mạnh và lâu dài, người trong cuộc chắc chắn phải biết đến nghệ thuật chờ đợi. Sự chờ đợi luôn tạo ra sự thú vị, hài hước cho mối quan hệ của bạn. Cho dù hai người đã kết hôn được 5 năm, 10 năm, song nếu chuyện gì cũng sốt sắng, không chờ đợi thì bạn sẽ đánh mất sự hứng thú giữa hai người. Điều đó đồng nghĩa với việc người đàn ông của bạn dễ dàng tìm niềm vui ở các mối quan hệ bên ngoài. 2. Không kiểm soát chàng. Kiểm soát nửa kia là một trong những sai lầm đầu tiên phụ nữ thường hay mắc phải. Họ tự cho mình cái quyền được quấy rối bạn trai hoặc chồng ở bất cứ nơi đâu và dù đang trong thời gian nào. Nhiều cô gái còn kiểm soát hàng ngày, hàng giờ đến mức các chàng nghẹt thở chỉ muốn bỏ chạy. Người ta vẫn nói mềm nắn rắn buông trong mối quan hệ với đàn ông. Nguyên tắc này càng chuẩn xác. Muốn giữ được trái tim chàng, hãy nới lỏng chàng ra một chút, không bao giờ tỏ thái độ muốn chiếm hữu hay kiểm soát chàng. 3. Kết bạn với gia đình chàng. Nếu bạn may mắn được người thân của chàng yêu quý, đó gần như bạn đã nắm trong tay một chiếc chìa khóa để giữ chân chàng. Với phụ nữ khi đã kết hôn, họ có thể coi người đàn ông của mình là quan trọng nhất, nhưng đàn ông thì khác. Những người thân yêu luôn giữ vị trí số 1 trong trái tim họ. Khi bạn thân thiết với gia đình chàng, đặc biệt là bố mẹ anh ấy, chắc chắn chàng sẽ trân trọng và muốn nắm giữ trái tim bạn hơn. 4. Hãy để anh ấy đuổi theo bạn. Phụ nữ cho rằng để giữ chân được chàng, cách duy nhất là săn đuổi thật sát sao. Sự theo đuổi ấy thường chỉ là những cử chỉ quan tâm, những hành động chiều chuộng. Sự quan tâm đó đôi khi thái quá đến mức chàng của bạn không bao giờ có thời gian để nhớ về bạn, vì bạn hiện diện quá thường xuyên. Vậy đổi lại, bạn nên thờ ơ, vô tâm với chàng một chút. Anh ấy sẽ nhớ nhung và muốn gặp bạn nhiều hơn. Bằng cách này, chẳng bao giờ chàng nhận ra đang bị bạn tìm mọi cách để giữ chân chàng cả. 5. Xây dựng niềm tin vững chắc. Đàn ông thường nghĩ rằng phụ nữ luôn thích những lời hứa hẹn, cam kết vì họ không thực sự tin tưởng vào đàn ông. Điều này khiến phái mạnh mệt mỏi và khó chịu, cảm giác như bị gông cùm trong những lời cam kết. Muốn phá bỏ suy nghĩ đó, điều quan trọng là chị em biết xây dựng niềm tin vững chắc ở người đàn ông của mình. Ít nhất bạn phải thể hiện cho chàng thấy bạn thật lòng tin tưởng chàng. Khi bạn không ép chàng phải cam kết, phải hứa hẹn, chàng vừa thoải mái, vừa thấy được sự tự tin ở bạn. 6. Hãy là một cô gái cá tính không lẫn lộn. Khi mới quen, đàn ông dễ bị thu hút bởi những nét nổi bật của bạn như khuôn mặt xinh đẹp, tính cách hài hước, nhưng đó không phải là tất cả điều kiện đủ để nắm giữ trái tim chàng. Với những mối quan hệ lâu dài, tình yêu của người đàn ông chỉ có thể được nuôi dưỡng bởi những phần mở rộng trong cuộc sống của bạn. Nói khác đi, làm thế nào đó bạn phải thể hiện cho chàng thấy bạn là cô gái cá tính không lẫn lộn, có công việc riêng, có các mối quan hệ và bận tâm riêng, chứ không phải chỉ có mình chàng. Có như thế, chàng mới thấy bạn là cô gái có đời sống phong phú mà khi ở bên, chàng tìm được niềm vui, sự thú vị. 7. Tuyệt đối không điều khiển chàng. Một trong những điều tối kỵ các cô gái cần tránh khi muốn giữ chân chàng là tuyệt đối không điều khiển đàn ông.
Các chàng được gọi là phái mạnh, một phần là bởi họ sinh ra đã muốn điều khiển người khác, lãnh đạo thế giới. Nếu bạn cố tình dẫn dắt chàng theo ý mình, bạn sẽ làm tổn thương lòng tự trọng của họ, kể cả dùng những giọt nước mắt van xin để điều khiển tình yêu của chàng. Đó cũng là kế sách dở tệ. 8. Khiến chàng cảm thấy may mắn khi được ở trong mối quan hệ với bạn. Bạn xứng đáng được yêu thương, được tôn trọng và được ở bên một chàng trai nhận thức rõ giá trị của bản thân bạn. Khi bạn tự tin vào chính mình, biết trân trọng mình, chàng sẽ thấy may mắn khi được ở bên bạn. Còn chỉ một mình bạn nỗ lực nắm giữ mối quan hệ hiện tại là bạn đang tự đẩy mình vào thế yếu, thế tự ti. Trái lại, khi bạn chứng minh được các giá trị của mình trước chàng, anh ấy sẽ tự khắc muốn giữ chân bạn. 9. Biết rằng có những mối quan hệ sẽ chẳng đi đến đâu. Trong trường hợp xấu nhất, bạn phải luôn xác định không phải cứ yêu nhau là đến được với nhau. Tình yêu của bạn lỡ rơi vào tình huống này, bạn phải biết cách rút lui một cách an toàn, không níu kéo bằng mọi giá. Khi ấy, bạn sẽ thấy việc giữ chân chàng có thất bại cũng không khiến bạn suy sụp hoàn toàn. Phụ nữ, dù là khi yêu hay đã kết hôn, thì điều khiến họ trăn trở nhất vẫn là làm sao để giữ chân được người đàn ông của mình mãi mãi. Và đây là một số bí quyết giúp chị em thỏa mãn ước muốn này. Nếu bạn đang yêu một chàng trai tuyệt vời và loay hoay tìm cách giữ, thì đây là những bước có thể giúp bạn trở thành người bạn gái hoàn hảo trong mắt chàng. Bí quyết để chàng yêu bạn nhiều hơn là những điều bạn cần nắm rõ, bởi ở một khía cạnh nào đó, bạn có đồng ý rằng tình cảm không phải tự dưng hình thành và phát triển, mà chúng được vun đắp từng ngày qua những lời nói, cử chỉ và hành động yêu thương. Chính vì thế, để giữ tình yêu mãi bền chặt, bạn đừng bỏ lỡ bí quyết với những câu nói và hành động này. Không chỉ bằng ánh mắt, đàn ông còn rất thích nghe những lời ngọt ngào, yêu thương từ nửa kia của mình. Chính vì vậy, bạn đừng ngần ngại dành cho chàng những câu nói yêu thương chân thành. Đây là bí quyết để chàng yêu thương bạn nhiều hơn và tình cảm thêm bền chặt. Đi siêu thị về, tôi không thấy bóng dáng chồng đâu mà sốc óc vì mâm cơm để trên bàn. Tôi đang suy nghĩ rất nghiêm túc về cuộc hôn nhân thiếu sự cảm thông lẫn nhau này. Từ sau khi bố chồng mất vì ung thư, tôi đã rất sốc và cảm thấy cần phải thay đổi nếp sống sinh hoạt của mình. Ông ấy phát hiện bệnh ở giai đoạn muộn, chỉ sống được cùng con cháu một thời gian ngắn và ra đi rất nhanh. Cả nhà tôi ai nấy đều sốc. Mặc dù bố chồng mới chỉ ngoài 60 tuổi, vậy mà ông không được hưởng phúc cùng con cháu. Tôi nghĩ một phần bố chồng mắc bệnh nan y là do lối sinh hoạt, ăn uống không lành mạnh. Cứ nhìn mẹ chồng vào bếp là tôi hiểu. Bà ấy nêm nếm gia vị rất mặn, thậm chí toàn nấu lại đồ cũ, ít bổ sung rau xanh. Chồng tôi thì lại giống bố anh ấy, thích ăn rất nhiều đồ chiên rán có hại cho sức khỏe. Chưa kể, công việc của chồng tôi còn phải ngồi nhiều, ít vận động. Quả thực làm vợ, tôi cực kỳ lo lắng cho anh. Hiện tại tôi có một bé trai 3 tuổi. Nếu chồng không ăn uống sinh hoạt điều độ thì làm sao làm gương cho con được chứ? Riêng khoản gì tôi có thể thoải mái với chồng, chứ chuyện ăn uống tôi rất khắt khe. Lấy nhau tới nay đã được gần 4 năm. Tôi luôn ép chồng mình vào chế độ ăn uống lành mạnh, ăn nhiều rau xanh, hoa quả. Trước đây, khi còn yêu nhau, tôi không như thế này. Chúng tôi cũng hẹn hò ở nhiều quán thức ăn nhanh, đi uống đồ nọ đồ kia nhiều đường. Thời gian đầu, khi mới ép chồng vào khuôn khổ, tôi biết anh không thoải mái lắm. Thường xuyên bỏ bữa rồi đặt đồ ăn bên ngoài về. Nhưng tôi không nản lòng.
tin rằng sẽ tới một ngày chồng quen được nếp sống sinh hoạt lành mạnh. Thời gian khó khăn nhất là khi tôi mang bầu, không thể nấu nướng sát sao với chồng. Từng có lần tôi đang bế con, thấy chồng bên ngoài phòng khách ăn gà rán. Tôi đặt con xuống rồi ra mắng mỏ anh. Đỉnh điểm nhất là chúng tôi cầm cả túi gà rán ấy ném vào thùng rác rồi gào khóc. Chồng chắc vì nể vợ đang ở cữ nên cũng không đôi co. Từ lúc ấy, tôi thấy anh biết nghe lời hẳn. Nhưng dạo gần đây, chồng tôi lại có biểu hiện chán ăn. Tôi cứ nghĩ chồng đã quen với lối sống sinh hoạt này. Bình thường một tuần tôi sẽ đi siêu thị 1 hoặc 2 lần, chủ yếu mua rau, giảm thịt. Mẹ chồng nhiều hôm tới chơi, thấy con trai phải ăn rau nên cũng sót. Bà bảo tôi xem thế nào đừng để chồng kiệt sức. Tôi nói anh ấy vẫn khỏe, cả nhà này không sao hết, mẹ chồng không cần phải lo. Ngay hôm đó, chồng tôi vào phòng đã mắng tôi là vô lễ với mẹ chồng. Tôi chỉ biết bảo anh là tôi đặt sức khỏe cả gia đình lên hàng đầu. Anh đừng vu khống cho vợ. Cuối tuần trước, đến lịch tôi lại đi siêu thị. Tôi dặn chồng ở nhà cắm cơm và luộc rau. Lúc tôi về chỉ cần luộc thịt nữa là xong bữa. Đợt này con trai tôi đang được gửi bên ngoại chơi với ông bà, nên nhà chỉ có 2 vợ chồng, không cần nấu nướng phức tạp. Nào ngờ, khi về đến nhà, khung cảnh tối om, chẳng còn thấy bóng dáng của chồng đâu. Tôi vẫn cứ ngỡ anh trong phòng làm việc. Sốc óc hơn là khoảng khắc tôi nhìn thấy mâm cơm có đĩa rau luộc đậy bởi lồng bàn. Song bên cạnh đó là tờ giấy ghi lời nhắn của chồng. Em ăn một mình đi, từ bây giờ anh sang nhà bạn anh ăn. Nó ở ngay bên chung cư gần nhà mình, đi lại tiện. Hãy cứ vui vẻ với đống rau xanh này của em, anh quá mệt mỏi rồi. Đọc xong dòng tin nhắn sấm sét đó mà tôi òa khóc. Đồ trên tay rơi hết xuống đất. Suy nghĩ đầu tiên vụt lên trong đầu tôi là tại sao chồng lại đối xử với vợ như vậy. Bao năm nay tôi nghĩ anh đã quen rồi chứ, hóa ra là chồng nhẫn nhịn. Chờ tới ngày giọt nước tràn ly sao? Khi tôi gọi điện thì chồng không bắt máy. Tới tối muộn anh mới trở về nhà. Chẳng nói chẳng rằng vào phòng riêng để ngủ. Từ hôm đó tới nay, chồng tôi chưa ăn ở nhà với vợ bữa nào, cứ đến giờ là đến nhà bạn. Tôi cũng không biết mở lời sao với anh nữa. Liệu tôi sai hay anh sai đây? Hoặc cũng có thể đã tới lúc tôi nên xem xét lại cuộc hôn nhân này.